Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Khóe môi Bùi Tinh Lam cũng cong đến tận trời. Sau khi cố gắng nén cười, liền quay sang ôm chặt Phó Chi Vũ rồi hôn thật sâu. Cả căn phòng lập tức bùng nổ tiếng hò hét. Ôi ôi, dữ dội quá đi. Đừng ngừng lại tiếp đi. Cái tên này, làm thật à, chiến quá đi thôi. Chính văn bắt đầu từ đây nhé. Cô gái vì để thử lòng bạn trai, nên đã hôn lên môi của bá chủ trường. Bạn trai bên cạnh quả nhiên nổi điên. Nhưng cô gái lại chẳng mảy may để tâm. Vẫn mải mê mút lấy vị dâu tây trên môi bá chủ. Bởi vì người tái sinh trở lại lần này đã sớm nhìn thấu bộ mặt giả tạo của bạn trai. Kiếp trước sau khi kết hôn với Tô Cảnh Thần, cậu mới phát hiện ra tình yêu của Tô Cảnh Thần là có mục đích. Hắn chỉ nhắm vào tài sản kèm theo của cậu, chứ không hề yêu cậu thật lòng. Cậu chỉ là công cụ bị lợi dụng. Cuối cùng còn bị Tô Cảnh Thần hại đến nhà tan cửa nát. Thậm chí còn bị hắn và Bạch Nguyệt Quang của hắn hợp mưu giết chết. Lần này quay về từ cái chết, cậu thề sẽ không bao giờ rơi vào bẫy của cha nam nữa. Mà nơi cậu sống lại chính là buổi biểu diễn ở trường. Kiếp trước chính tại đây, trong buổi biểu diễn này, cậu đã hôn Tô Cảnh Thần và dẫn đến bi kịch sau đó. Nhưng lần này cậu sẽ không mắc bẫy nữa. Ngay lúc ấy, sân khấu biểu diễn đang tối om. Bất ngờ xuất hiện một chùm sáng tròn rực rỡ, quét khắp toàn trường với tốc độ chóng mặt. Giống hệt kiếp trước, cuối cùng ánh đèn vẫn dừng lại trên người Phó Chi Vũ. Mọi người nhìn thấy Hoa Khôi và Nam Thần xuất hiện trên màn hình lớn, liền lập tức bùng nổ. Hôn đi, hôn đi. Tô Cảnh Thần quay đầu nhìn cậu, khóe môi hiện lên nụ cười đắc ý lạnh lùng. Nhưng Phó Chi Vũ không thèm để ý, mà quay sang nhìn bá chủ trường. Ngồi bên cạnh mình, Bùi Tinh Lam. Tuy không tiếp xúc nhiều với hắn, nhưng trong trường, hình ảnh của Bùi Tinh Lam đâu đâu cũng có. Bên cạnh hắn luôn là một đám công tử nhà giàu vây quanh. Phía sau còn có không ít nữ sinh xinh đẹp theo đuổi. Thôi thì chọn cậu ấy vậy. Phó Chi Vũ cắn răng quyết định, quay đầu hôn lên môi Bùi Tinh Lam đang ngồi cạnh. Bùi Tinh Lam ban đầu còn đang hóng hớt, lập tức đầu óc trống rỗng, trái tim đập loạn như điên không kiểm soát. Còn Tô Cảnh Thần đứng bên cạnh thì chết lặng. Sau đó liền gầm lên, Phó Chi Vũ, cậu có biết mình đang làm gì không? Phó Chi Vũ bình thản quay đầu nhìn hắn. Tô Cảnh Thần, không phải anh không cho tôi hôn sao? Tôi đành tìm người khác thôi. Hắn tức đến mặt trắng bệch. Đúng là không biết xấu hổ. Tôi nói thế bao giờ? Nhưng Phó Chi Vũ chỉ khẽ cười. Nét mặt anh đã nói hết rồi. Sắc mặt hắn đen như đáy nồi. Không đến mức anh phải thế chứ. Vậy thì sau này khỏi liên lạc đi. Phó Chi Vũ đầy vẻ đắc ý. Quá tốt, tôi cũng đang mong thế. Nhưng chưa đợi cậu nói hết, đã bị Bùi Tinh Lam bên cạnh kéo đi một cái, lôi cậu ra khỏi khán phòng. Cho đến khi cả hai rời khỏi hội trường buổi biểu diễn, Bùi Tinh Lam bất ngờ dồn cậu vào tường. Ánh mắt sắc bén như vua nhìn thẳng vào cậu. Nói đi, sao lại hôn tôi? Giọng nói gần sát đến nghẹt thở. Phó Chi Vũ đứng sững, bị ánh mắt gần gũi kia làm cho ngẩn người. Gương mặt này, đúng là quá điển trai. Trước đây sao mình không hề để ý chứ? Bùi Tinh Lam thấy cậu mãi không nói gì, liền cúi đầu xuống sát hơn nữa, hỏi tiếp, tôi đang hỏi cậu đó. Nhìn đủ chưa? Phó Chi Vũ bừng tỉnh, mặt đỏ ửng vì xấu hổ. Nhìn đủ rồi, rất đẹp. Bùi Tinh Lam nghiêng đầu cười khẩy, thật không đấy? Phó Chi Vũ mặt đỏ như gấc chín. Đẹp, rất đẹp, cậu lý nhí đáp. Bùi Tinh Lam bật cười lạnh. Sao bây giờ nói chuyện không dám nhìn tôi nữa? Khi nãy mạnh mồm cưỡng hôn tôi cơ mà. Cậu chẳng phải rất bản lĩnh sao? Phó Chi Vũ không biết đáp lại thế nào, bèn buột miệng nói ra. Vì cậu đẹp trai quá. Nói xong, cậu thậm chí không dám nhìn vào mắt Bùi Tinh Lam nữa. Nghe rõ chưa anh em? Cô gái này nói vì đại ca đẹp trai nên mới cưỡng hôn đại ca đó. Bùi Tinh Lam. Vừa nghe xong, đám công tử nhà giàu phía sau đã cười ầm lên. Mấy người khác cũng không nhịn được cười phá lên. Phó Chi Vũ, câu đó cậu tin nổi không? Không phải Tô Cảnh Thần đi bên cậu trông còn đẹp trai hơn à? Sao cậu không chọn hắn? Bùi Tinh Lam bỗng lạnh giọng nói. Phó Chi Vũ vừa nghe đến tên Tô Cảnh Thần, sắc mặt lập tức tái nhợt. Tôi không thích hắn. Bùi Tinh Lam như nghe thấy chuyện buồn cười nhất thế gian. Cậu theo đuôi hắn suốt 2 năm. Cả trường ai mà chẳng biết cậu thích Tô Cảnh Thần. Phó Chi Vũ có chút cuống quýt. Tôi từng thích hắn thật, nhưng hắn bắt cá hai tay. Giờ tôi đột nhiên không thích nữa rồi. Bùi Tinh Lam nghe vậy có chút ngạc nhiên. Xem ra tin đồn đúng là sai rồi. Đúng lúc ấy có một nữ sinh chạy tới. Cô ta hét lớn, Bùi Tinh Lam, các người đang làm gì vậy? Bùi Tinh Lam uể oải liếc mắt, quay đầu lại, làm gì không thấy à? Mắt kém thế thì chia tay đi.
Phó Chi Vũ suýt nữa há hốc mồm vì sốc. Lý do gì kỳ cục vậy chứ? Lần đầu tiên thấy người ta chia tay kiểu qua loa thế này. Chỉ thấy cô gái kia òa khóc thành tiếng. Bùi Tinh Lam, anh nói sẽ quen tôi 1 tháng mà. Mới có 3 ngày thôi đó. Bùi Tinh Lam chẳng hề động lòng. Hắn phẩy tay một cái. Đám đàn em phía sau lập tức giữ tay cô gái kia lại. Rồi kéo cô ta rời đi. Thấy chưa, tại cậu đó. Tôi mất cả bạn gái rồi. Cậu định bù đắp thế nào? Bùi Tinh Lam cúi đầu nhìn Phó Chi Vũ. Tôi không cố ý mà. Phó Chi Vũ lý nhí nói nhỏ. Tuy biết rõ chuyện chia tay là do Bùi Tinh Lam cố ý, nhưng cậu cũng không dám nói ra. Phó Chi Vũ, tôi sống đến giờ, đây là lần đầu bị cưỡng hôn đấy. Nói xem cậu định xử lý sao? Phó Chi Vũ trong lòng bối rối cực độ. Vừa mới sống lại đã dính phải phiền phức lớn thế này. Thật khiến người ta phát điên. Bùi Tinh Lam, cậu muốn sao đây? Khóe môi Bùi Tinh Lam khẽ cong lên. Thì ra cậu biết tên tôi là Bùi Tinh Lam. Xem ra bình thường cậu cũng để ý tôi lắm nhỉ? Tôi đâu có để ý. Chẳng qua cậu nổi tiếng khắp trường thôi mà. Ai mà chẳng biết tên cậu chứ? Phó Chi Vũ lúng túng quay mặt đi. Bùi Tinh Lam cười gian xảo. Cố tình trêu chọc. Phó Chi Vũ, cậu nói xem tôi có nên hôn lại không? Nếu không thì... Một thằng con trai như tôi bị cưỡng hôn chẳng phải rất mất mặt sao? Không, không được, Phó Chi Vũ phản xạ từ chối ngay. Trong ánh mắt còn thoáng chút hoảng loạn. Thế thì phiền rồi đấy. Cậu khiến tôi mất bạn gái. Phải bù đắp đi chứ. Khóe môi Bùi Tinh Lam nhếch lên một nụ cười đầy ẩn ý. Ánh mắt vẫn chăm chú khóa chặt lấy Phó Chi Vũ. Phó Chi Vũ chỉ thấy đầu óc quay cuồng rối tung. Cậu, rốt cuộc muốn gì? Tôi bồi thường phí tổn thương tinh thần có được không? Bùi Tinh Lam bật cười ha ha. Rồi quay sang hỏi đám đàn em phía sau. Anh em, tôi có thiếu tiền không? Không thiếu, mấy cậu đàn em đồng thanh trả lời. Tôi thiếu gì nào? Bùi Tinh Lam lại hỏi. Thiếu bạn gái. Cả nhóm đồng loạt hét lên. Giọng điệu rõ ràng là đang trêu đùa. Phó Chi Vũ nhất thời nghẹn lời, không biết phải đáp sao. Vậy thì cậu bồi thường cho tôi cô bạn gái đi. Dùng chính cậu để thay thế. Sáng thứ 7 tôi sẽ đến ký túc xá đón cậu. Nói xong, hắn chẳng cho Phó Chi Vũ cơ hội phản bác. Quay người rời đi cùng đám đàn em. Chỉ để lại Phó Chi Vũ đứng ngơ ngác một mình tại chỗ. Tình tiết này hình như hơi sai thì phải. Tô Cảnh Thần còn chưa xử lý xong. Giờ lại nhảy ra một tên bá đạo khác. Phó Chi Vũ lắc lắc đầu. Quyết định tạm thời không nghĩ gì thêm nữa. Rồi bước chân nhẹ nhàng quay về ký túc xá. Đi bộ khoảng 15 phút. Phó Chi Vũ cuối cùng cũng tới dưới lầu ký túc. Trong phòng chẳng ai ở nhà. Phó Chi Vũ lặng lẽ ngồi xuống giường của mình. Qua một lúc lâu, mấy người bạn cùng phòng lần lượt quay trở về. Cả 3 người đều ngạc nhiên khi thấy Phó Chi Vũ ngồi yên bên giường. Ai nấy đều hiện rõ vẻ bất ngờ trên mặt. Các bạn bè của cô ấy ở ký túc xá hỏi thăm. Lâm Uyển Nguyệt mỉm cười hỏi cậu. Phó Chi Vũ, sao cậu về sớm thế? Thấy chán nên tôi về sớm thôi. Phó Chi Vũ bình thản đáp lại. Phó Chi Vũ, hôm nay cậu hôn bá chủ trường. Hắn có làm khó gì cậu không? Thẩm Đan Đan lo lắng hỏi. Chi Vũ, không phải cậu thích Tô Cảnh Thần sao? Sao lại hôn bá chủ vậy? Cậu điên rồi à? Nhất Nhất trông khá kích động. Giọng nói vô thức cao hơn mấy phần. Phó Chi Vũ nhất thời không biết phải đáp thế nào. Chẳng lẽ cậu lại nói mình trọng sinh sao, có bị điên mới nói vậy? Ai mà tin chuyện đó chứ? Khóe môi cậu khẽ nhếch lên nụ cười chua chát. Tô Cảnh Thần không thích tớ. Thì tớ đâu cần tự rước lấy bẽ bàng. Chi Vũ à? Thật ra Tô Cảnh Thần cũng có cảm tình với cậu mà. Nhưng lần này chắc anh ta không dễ tha thứ đâu. Cậu nên nghĩ cách đi là vừa. Lý Điềm Điềm sốt ruột ra mặt. Cô nàng nhíu mày đầy lo lắng. Theo tớ thấy thì anh bá chủ trường kia cũng không tệ đâu. Đẹp trai, nhà lại còn giàu. Lâm Uyển Nguyệt rõ ràng không đồng tình với Lý Điềm Điềm. Điềm Điềm, tớ không thích Tô Cảnh Thần nữa. Và càng không có ý định theo đuổi anh ta thêm. Anh ấy cũng có người trong lòng rồi. Sau này đừng nhắc đến tên anh ấy trước mặt tớ. Phó Chi Vũ cau mày nhẹ. Thái độ vô cùng kiên quyết. Sao vậy được? Trước đây chẳng phải cậu vẫn biết. Anh ấy có người trong lòng sao? Sắp có kết quả đến nơi rồi mà. Sao lại đột nhiên bỏ cuộc? Nhất Nhất đầy vẻ khó hiểu. Rõ ràng cô không tài nào hiểu nổi cách làm của Phó Chi Vũ. Nhất Nhất, sau này đừng nhắc tới anh ta nữa. Tớ không muốn nghe thêm gì về anh ấy. Phó Chi Vũ hơi liếc mắt. Giọng điệu mang chút bực bội. Cậu thật sự không hiểu nổi. Việc mình không theo đuổi Tô Cảnh Thần nữa lại khiến Lý Điềm Điềm lo lắng đến vậy. Cảm giác có điều gì đó rất bất thường. Lúc này, Lâm Uyển Nguyệt đột nhiên lên tiếng.
Tí nữa tụi mình ra quán bar Dark Knight chơi đi. Dù sao sáng mai cũng không có tiết. Mấy người còn lại đều đồng loạt đồng ý. Sau khi trang điểm ăn mặc xong xuôi, mọi người liền đúng giờ có mặt trước cửa quán bar. Chơi tới bến luôn nha, bắt con gà là bắt con gà, lên nóc nhà là bắt con gà. Hôm nay tớ bao hết. Lâm Uyển Nguyệt cầm lấy chai rượu vang, thành thạo rót đầy một ly rượu. Sau đó giơ ly lên. Đột nhiên cửa quán bar lại bị đẩy ra. Một nhóm lớn sinh viên ào ào ùa vào. Chỉ thấy mấy nam sinh vây quanh Tô Cảnh Thần bước vào. Sau lưng còn có vài nữ sinh đi theo. Vài người trong nhóm vừa hay ngồi xuống khu ghế lân cận, gần nhóm của Phó Chi Vũ. Phó Chi Vũ theo phản xạ ngẩng đầu nhìn. Ánh mắt vô tình chạm ngay ánh nhìn của Tô Cảnh Thần. Cậu vội vàng thu lại ánh nhìn. Tim cũng bất giác đập mạnh hơn. Ngồi bên cạnh Tô Cảnh Thần, Thẩm Yến mỉm cười nói. Anh Tô Cảnh Thần, chẳng phải đó là Phó Chi Vũ, người vẫn luôn theo đuổi anh sao? Có muốn chào hỏi hay mời qua ngồi cùng không? Không cần để ý đến cậu ta. Tô Cảnh Thần lạnh lùng đáp. Nhưng ánh mắt thì lại không rời khỏi người Phó Chi Vũ. Dù chỉ một giây. Anh ơi, Phó Chi Vũ thích anh như vậy. Sao hôm nay ở buổi biểu diễn lại không hôn anh, mà lại hôn bá chủ trường chứ? Người anh em thân thiết của Tô Cảnh Thần, Tô Duệ, vừa nâng ly rượu, vừa tò mò hỏi với vẻ đầy hứng thú. Đừng nhắc tới cậu ta. Sắc mặt Tô Cảnh Thần lập tức tối sầm. Trong giọng nói đầy sự khó chịu thấy rõ. Phó Chi Vũ, nhìn kìa. Chẳng phải là Tô Cảnh Thần và nhóm người kia sao? Thẩm Đan Đan trong ánh mắt đầy vẻ bất ngờ. Phó Chi Vũ không đáp lại, chỉ lặng lẽ rót thêm cho mình một ly rượu. Đúng lúc đó có vài tên du côn bước tới. Tên cầm đầu mặc áo sơ mi hoa loè loẹt, trên cổ còn đeo sợi dây chuyền vàng to đùng. Em gái, qua đây chơi với mấy anh nào. Hắn vừa cười vừa nói, ánh mắt đầy vẻ tà ác và không có ý tốt. Tốt nhất mấy người nên cút ngay đi, nếu không thì bọn tôi báo công an đấy. Phó Chi Vũ lạnh mặt, không hề tỏ ra sợ hãi. Nhưng đám du côn vẫn không chịu buông tha, tiếp tục buông lời trêu ghẹo nhóm các cô gái. Phó Chi Vũ không nói một lời, lập tức lấy điện thoại ra gọi cảnh sát. Nhưng còn chưa kịp bấm số, thì điện thoại đã bị tên áo hoa vung tay đánh rơi xuống đất. Sau đó hắn còn đưa tay định choàng lên vai Phó Chi Vũ. Đúng lúc đó, Tô Cảnh Thần từ bên cạnh bước tới. Mấy người dám giở trò với con gái ở nơi công cộng, còn không cút đi cho khuất mắt. Đừng trách tôi không khách sáo. Tên áo hoa lập tức nổi giận. Mày là cái thá gì? Còn bày đặt anh hùng cứu mỹ nhân. Anh em, dạy cho nó một bài học. Vừa dứt lời, Tô Cảnh Thần lập tức lao vào đánh nhau với đám du côn. Nhưng vì đối phương quá đông, Tô Cảnh Thần nhanh chóng bị áp đảo, bị đánh liên tục đến mức ngã gục xuống đất. Dám lo chuyện bao đồng. Tên áo hoa càng cười đắc ý, cười to không kiêng nể. Trong tiếng cười đầy ngạo mạn và khinh thường. Chi Vũ, mau cứu anh ấy đi. Anh ấy bị đánh cũng vì cứu cậu đó. Lý Điềm Điềm sốt ruột đến mức giọng run lên. Nhưng Phó Chi Vũ, trong lòng lại dâng lên một cảm giác hả hê lạ thường. Thấy cậu vẫn im lặng không phản ứng gì, nhất nhất tức đến phát điên, cầm ngay chai rượu lao tới. Cô vung tay đập mạnh chai rượu lên đầu tên áo hoa. Anh em, bắt lấy con nhỏ này. Con nhỏ này dám đánh tao. Tên áo hoa ôm đầu gào lên giận dữ, tức tối gầm lên đầy hung hãn. Hai tên lập tức xông lên khống chế Lý Điềm Điềm. Phó Chi Vũ thấy vậy, vội giơ tay định kéo Lý Điềm Điềm ra, nhưng lại bị một tên du côn khác tóm chặt lấy cổ tay. Đúng lúc ấy, một giọng nói vang lên mạnh mẽ. Buông cậu ấy ra ngay. Đám du côn lập tức quay đầu lại. Chỉ thấy bá chủ trường đang dẫn theo một nhóm đàn em bước đến. Hắn đi thẳng đến trước mặt Phó Chi Vũ. Đám này, lôi hết ra ngoài đánh cho tôi một trận. Đánh đến khi bọn chúng chịu khuất phục. Sau đó báo cảnh sát đưa đi. Mấy đàn em phía sau lập tức xông lên, lôi tên áo hoa cùng đồng bọn ra ngoài và bắt đầu đánh một trận tơi bời. Lúc này, Tô Cảnh Thần được Lý Điềm Điềm đỡ dậy, chậm rãi đứng lên. Phó Chi Vũ nhìn sang suýt nữa thì bật cười. Gương mặt vốn tuấn tú của Tô Cảnh Thần giờ đã bầm tím một mảng lớn. Thật thảm hại. Hắn giận dữ nhìn Phó Chi Vũ đang được Bùi Tinh Lam che chắn phía sau, ánh mắt đầy uất hận. Bùi Tinh Lam siết chặt tay Phó Chi Vũ. Cậu không sao chứ? Phó Chi Vũ nhẹ nhàng lắc đầu. Tôi không sao, cậu âm thầm suy nghĩ. Xem ra kiếp trước chọn Tô Cảnh Thần đúng là sai lầm lớn. Ngay cả một cô gái cũng không bảo vệ nổi, chỉ biết chơi trò tiểu nhân sau lưng. Dù chưa hiểu rõ Bùi Tinh Lam, nhưng ít nhất trong lúc nguy cấp, anh ta là người có thể bảo vệ người khác. Chỉ riêng điểm đó đã vượt xa Tô Cảnh Thần không biết bao nhiêu lần. Phó Chi Vũ, tôi vì cậu mà bị đánh thành thế này,
Cậu đến một câu hỏi han cũng không có sao. Tô Cảnh Thần nhìn Phó Chi Vũ đầy vẻ oán trách. Nhưng trên mặt Phó Chi Vũ lại nở một nụ cười lạnh nhạt. Vậy thì cảm ơn cậu. Tô Cảnh Thần học trưởng. Cảm ơn vì đã nghĩa khí ra tay. Sắc mặt Tô Cảnh Thần lập tức trở nên cực kỳ khó coi. Rõ ràng cậu đang cố tình tạo khoảng cách với hắn. Trước kia, chỉ cần hắn chơi bóng bị chầy đầu gối một chút, Phó Chi Vũ sẽ lập tức cuống cuồng chạy đi mua thuốc. Còn giờ đối phương lại lạnh nhạt đến vậy, khiến hắn thấy tổn thương sâu sắc. Tô Cảnh Thần nén giận hỏi tiếp. Phó Chi Vũ, tôi vì cậu mà bị thương. Chẳng lẽ cậu không nên có trách nhiệm sao? Phải đó. Chi Vũ, cậu mau đi chăm sóc cho Tô Cảnh Thần đi. Vết thương phải khử trùng nữa mà. Lý Điềm Điềm cuống cuồng khuyên giải. Gì cơ, tôi còn phải có trách nhiệm à? Phó Chi Vũ tinh nghịch nháy mắt với Bùi Tinh Lam. Bùi Tinh Lam lập tức hiểu ý. Tô Cảnh Thần, cậu muốn Chi Vũ chịu trách nhiệm kiểu gì đây? Cậu ấy là bạn gái tôi mà. Tiền thuốc men của cậu, tôi lo. Khi nào cậu ấy thành bạn gái cậu vậy? Tôi sao lại không biết? Thì là hôm qua đó. Cậu cũng thấy mà, chúng tôi đã hôn nhau. Rồi bạn gái cậu ấy vì thế mà giận bỏ đi. Không còn cách nào khác, tôi đành bù lại cho cậu ấy một bạn gái. Phó Chi Vũ lại nháy mắt với Bùi Tinh Lam, mặt còn ửng đỏ. Trên gương mặt hiện lên vẻ ngại ngùng khẽ khàng. Bùi Tinh Lam cắn môi cố nhịn cười, đúng vậy. Cậu ấy đã hôn tôi thì phải chịu trách nhiệm. Dù sao đó cũng là nụ hôn đầu của tôi mà. Tô Cảnh Thần suýt nữa thì bật cười vì tức. Bùi Tinh Lam, cậu một thằng thay cả tá bạn gái. Bạn gái cũ của cậu đủ lập cả đội bóng chuyền rồi đấy. Mà còn nói đây là nụ hôn đầu, cậu định lừa ai? Bùi Tinh Lam nhún vai thản nhiên. Thì bạn gái nhiều thì sao? Tôi có hôn ai đâu chứ. Toàn là các cô ấy theo đuổi tôi, ép tôi quen thôi. Rõ chưa, đừng có vu khống tôi. Tô Cảnh Thần tức đến mặt đỏ bừng. Bùi Tinh Lam, cậu lăng nhăng thế này thì xứng với Chi Vũ cái gì? Cậu nhìn lại bản thân mình đi. Bùi Tinh Lam đưa tay ôm lấy Phó Chi Vũ. Nhìn Tô Cảnh Thần đầy khiêu khích rồi nói. Tô Cảnh Thần, cậu giữ mình cao quý suốt 2 năm. Vừa treo cậu ấy, vừa theo đuổi Tống Vũ Phi. Cậu nói xem ai mới thật sự không biết xấu hổ. Tô Cảnh Thần, ghen tuông trong lòng dâng lên cuồn cuộn như sóng. Tôi chưa từng theo đuổi ai cả. Chỉ là muốn tập trung học hành thôi. Dự định sau này mới yêu đương. Tôi chưa từng nói là từ chối Phó Chi Vũ mà. Nên bây giờ cậu chia tay với hắn ngay đi. Nếu không thì giữa chúng ta thực sự chấm dứt. Tô Cảnh Thần cố nén giận trong lòng. Nếu không phải vì Phó Chi Vũ vẫn còn giá trị lợi dụng, thì hắn đâu cần phải nhịn nhục chịu đựng bị bá chủ ép uổng. Vừa phải uất ức, vừa phải cúi đầu. Đúng lúc đó, một giọng nói ngọt ngào vang lên từ phía sau. Là giọng của một cô gái. Tô Cảnh Thần, anh sao lại ở đây? Tô Cảnh Thần quay đầu nhìn lại. Thì thấy đó là Tống Vũ Phi. Trên mặt Tô Cảnh Thần thoáng qua một tia lúng túng. Sau đó lập tức nở nụ cười dịu dàng như chưa có gì xảy ra. Bạn học Vũ Phi gặp chút rắc rối. Tôi chỉ giúp một tay thôi. Sắc mặt của Tống Vũ Phi trông như vừa nuốt phải ruồi, cực kỳ khó coi. Câu tôi không theo đuổi ai ban nãy của Tô Cảnh Thần, cô nghe thấy rõ ràng. Chỉ vì Phó Chi Vũ mà hắn không dám thừa nhận đang theo đuổi cô. Còn Phó Chi Vũ nhìn Tống Vũ Phi, lòng trào dâng một nỗi hận mãnh liệt. Giống như kẻ thù gặp mặt, lửa giận bốc lên tận đỉnh đầu. Kiếp trước, chính cô ta và Tô Cảnh Thần đã liên thủ giết chết mình. Cặn bã và trà xanh đều đáng xuống địa ngục. Cậu khinh thường lên tiếng, Tô Cảnh Thần. Bạn trai của tôi, hình như không đến lượt cậu xen vào đâu. Phó Chi Vũ, cậu nhớ kỹ lời mình nói hôm nay đấy. Tôi sẽ không tha thứ cho cậu đâu. Nói xong, hắn liền kéo tay Tống Vũ Phi rời đi. Còn Phó Chi Vũ và những người còn lại thì được Bùi Tinh Lam đưa vào phòng riêng. Sau đó Bùi Tinh Lam ra ngoài một lát. Mọi người ngồi lại vào chỗ. Nhân viên phục vụ mang đồ ăn lên. Lâm Uyển Nguyệt rót một ly rượu vang. Cạn ly nào mọi người. 3 người còn lại vừa ăn vừa trò chuyện vui vẻ. Chỉ có Lý Điềm Điềm là hầu như không nói gì. Trông có vẻ tâm trạng không tốt. Phó Chi Vũ quay đầu nhìn Lý Điềm Điềm. Miệng nở nụ cười nhẹ. Điềm Điềm, cậu sao thế? Nhìn cậu không vui chút nào cả. Lý Điềm Điềm miễn cưỡng nhếch môi cười một cái. Không sao, tôi không ăn cá. Phó Chi Vũ cũng không nghĩ nhiều. Chỉ cảm thấy chắc Lý Điềm Điềm là fan ghép cặp cậu và Tô Cảnh Thần. Sao cậu lại làm vậy? Là cô ấy lại tỏ vẻ khó chịu. Lúc này Thẩm Đan Đan không nhịn được lên tiếng. Chi Vũ, Chi Vũ, cậu và Bùi Tinh Lam rốt cuộc là sao vậy? Cậu thật sự đồng ý làm bạn gái cậu ấy à? Nhắc đến Bùi Tinh Lam, Phó Chi Vũ không kiềm được, mặt hơi ửng đỏ. Tôi cũng không rõ có tính không nữa. Dù sao thì chúng tôi cũng chưa thân lắm mà.
Anh ấy chỉ bảo tôi bù lại cho anh ấy một cô bạn gái. Thẩm Đan Đan nhìn cậu với ánh mắt ngưỡng mộ. Trời ơi, Chi Vũ, cậu lấy chính thân mình để bù lại làm bạn gái cho người ta. Thật sự là người đầu tiên luôn đấy. Quá lãng mạn luôn rồi. Đúng lúc này, cửa phòng riêng đột nhiên bị đẩy ra. Bùi Tinh Lam bước vào. Sau lưng còn có hai nam sinh đi cùng. Một trong số đó là nam sinh tên Cố Tiêu Nhiên. Phó Chi Vũ nhìn thấy Cố Tiêu Nhiên, liền nhớ lại lúc trước, Lâm Uyển Nguyệt đã gả cho em trai của anh ta. Nhưng cuộc sống không hề hạnh phúc, nghe nói, Cố Tiêu Nhiên từng yêu rất sâu đậm một người con gái. Nhưng chẳng ai biết ánh trăng sáng ấy là ai. Người còn lại là bạn cùng lớp của Bùi Tinh Lam. Tên Linh Động, là anh em chí cốt thân nhất với cậu ta. Bùi Tinh Lam vừa bước vào, liền ngồi xuống ngay bên cạnh Phó Chi Vũ. Hai người kia cũng lần lượt chọn chỗ và ngồi xuống. Lúc này, Thẩm Đan Đan đột nhiên đề nghị, hay tụi mình chơi trò chơi đi. Chơi thật lòng hay thách thức nhé. Chơi thì chơi, ai sợ ai. Bùi Tinh Lam nghĩ, mấy cô nhóc này thôi mà, chả đáng ngại. Không có gì đáng lo cả. Thẩm Đan Đan lấy một chai rượu rỗng, rồi xoay mạnh một vòng trên bàn. Cuối cùng nó chỉ về phía Bùi Tinh Lam. Thẩm Đan Đan nhìn cậu ta với nụ cười rạng rỡ. Bùi học trưởng, chọn thật lòng hay thách thức? Thật lòng, Bùi Tinh Lam đáp không cần suy nghĩ. Vậy tôi hỏi thật nhé. Bùi học trưởng, cậu có người mình thích không? Thẩm Đan Đan nheo mắt lại, đầy vẻ hóng chuyện hỏi tiếp. Bùi Tinh Lam liếc nhìn Phó Chi Vũ bên cạnh, tất nhiên là có rồi. Thẩm Đan Đan lại tiếp tục truy hỏi, Bùi thiếu gia, có thể tiết lộ người đó là ai không? Bùi Tinh Lam liếc xéo cô một cái. Đây đã là câu hỏi thứ hai rồi đấy nhé. Nói rồi, cậu nhanh chóng xoay lại chai rượu. Cuối cùng nó chỉ vào Cố Tiêu Nhiên, người ngồi cạnh Lâm Uyển Nguyệt. Cố thiếu gia, chọn thật lòng hay thách thức? Bùi Tinh Lam cười một cách tự do và thoải mái. Cố Tiêu Nhiên bình thản đáp, chọn thật lòng đi. Vậy cho hỏi Cố thiếu gia, người cậu thích là ai? Bùi Tinh Lam nhìn chằm chằm vào Cố Tiêu Nhiên, khẽ nhướng mày, hóng chuyện. Anh ta biết rõ, Cố Tiêu Nhiên từng có một cô gái anh thích từ thuở nhỏ. Nhưng Cố Tiêu Nhiên chưa từng tiết lộ người đó là ai, khiến Bùi Tinh Lam luôn tò mò không thôi. Chuyện này tôi không muốn nói. Tôi nhận phạt, uống rượu. Nói rồi, Cố Tiêu Nhiên tự rót đầy ly rượu vang đỏ. Sau đó ngửa đầu uống cạn trong một hơi. Đặt ly xuống. Trên mặt anh thoáng hiện nụ cười hiếm thấy. Anh đưa tay thon dài, dùng lực xoay mạnh chai rượu. Lần này, chai rượu dừng lại ngay trước mặt Lâm Uyển Nguyệt. Khóe môi Cố Tiêu Nhiên khẽ cong lên một nét mơ hồ. Tiểu thư Lâm, chọn thật lòng hay thách thức đây? Lâm Uyển Nguyệt ngẩn người kinh ngạc. Quay đầu nhìn anh biết tôi à? Cố Tiêu Nhiên nheo mắt lại. Tiểu thư Lâm đúng là người bận rộn dễ quên. Lần trước tại tiệc nhà họ Lâm, chúng ta đã từng gặp rồi đấy. Lâm Uyển Nguyệt hơi sững người. Nghĩ thầm, người đàn ông đẹp trai thế này, mình hẳn phải nhớ ra chứ, sao lại không có chút ấn tượng nào? Chắc tại tôi trông quá bình thường, nên tiểu thư Lâm không nhớ ra tôi thôi. Khuôn mặt Cố Tiêu Nhiên lộ ra một chút thất vọng. Sao có thể, anh như vậy mà gọi là bình thường sao? Có lẽ do hôm đó đông người quá, nên tôi không chú ý đến. Lâm Uyển Nguyệt vội vàng giải thích. Cô Lâm, vậy cô chọn cái nào? Chọn thật lòng đi. Lâm Uyển Nguyệt nghĩ ngợi một lúc rồi đáp, được thôi. Xin hỏi cô Lâm, cô có chấp nhận hôn nhân sắp đặt, gả cho một người cô không quen hoặc không yêu không? Cố Tiêu Nhiên thu lại nụ cười, nghiêm túc nhìn cô. Lâm Uyển Nguyệt sững người trong chốc lát. Vấn đề này cô thật sự chưa từng nghĩ đến. Nếu khi bị sắp đặt mà tôi không có người trong lòng, có lẽ tôi sẽ chấp nhận. Nhưng nếu đã có người mình yêu, thì tôi nhất định sẽ từ chối. Nói xong, Lâm Uyển Nguyệt xoay chai rượu trên bàn. Quay vài vòng thì lại chỉ vào Bùi Tinh Lam. Bùi học trưởng, lại tới lượt cậu rồi. Chọn thật lòng hay thách thức đây? Lâm Uyển Nguyệt quay sang nhìn Thẩm Đan Đan. Cô ấy khẽ nhướng mày nhìn anh. Câu hỏi Thẩm Đan Đan chưa kịp hỏi, cô nhất định phải hỏi cho ra. Bá chủ trường thật sự có thích Phó Chi Vũ không? Đây chính là trọng tâm mà ai cũng tò mò. Bùi Tinh Lam nheo mắt lại. Vậy thì tôi chọn thách thức. Lâm Uyển Nguyệt thoáng có chút thất vọng. Cái tên này, xem ra là không muốn thừa nhận người mình thích. Nhưng Lâm Uyển Nguyệt sao có thể dễ dàng bỏ qua cho cậu ta? Vậy thì mời Bùi thiếu gia chọn một người trong phòng. Bất kể nam nữ. Hôn 2 phút. Nếu từ chối thì uống phạt 3 ly. Khóe miệng Lâm Uyển Nguyệt hiện lên vẻ đắc ý. Khóe môi Bùi Tinh Lam cũng cong đến tận trời. Sau khi cố gắng nén cười, liền quay sang ôm chặt Phó Chi Vũ rồi hôn thật sâu. Căn phòng lập tức bùng nổ tiếng hò hét. Ôi ôi dữ dội quá đi. Đừng ngừng lại tiếp đi. Thẩm Đan Đan và Lâm Uyển Nguyệt hét lên đầy phấn khích. Chỉ có Lý Điềm Điềm bên cạnh là vẫn ngồi nhìn cảnh đó với vẻ mặt vô cảm.
Khóe môi Cố Tiêu Nhiên khẽ nhếch. Trong lòng nghĩ, tên này. Ngày thường chỉ cần có cô gái nào lén hôn cậu ta, là y như rằng sẽ nổi giận đùng đùng muốn xé xác người ta. Hôm nay sao lại trái ngược đến vậy? Linh động tròn xoe mắt. Vị bá chủ luôn xa cách nữ giới này, hôm nay bị làm sao vậy? Mấy người ngồi xem cũng bắt đầu thấy ngại ngùng. Cuối cùng Phó Chi Vũ đẩy mạnh Bùi Tinh Lam ra, mới kết thúc được màn khiêu vũ nóng bỏng. Má ơi, kéo dài hơn 5 phút, chiến quá vậy. Phó Chi Vũ toàn thân khẽ run, cảm giác như vừa bị điện giật xuyên qua người. Cảm giác ấy khiến cậu suýt nữa chìm đắm hoàn toàn. Bùi Tinh Lam nheo đôi mắt đào hoa đầy mê hoặc, rồi đưa tay xoay mạnh chai rượu, quay vài vòng rồi dừng lại trước mặt Lý Điềm Điềm. Nào, bạn học Lý Điềm Điềm, chọn thật lòng hay thách thức? Giọng Bùi Tinh Lam mang theo chút khêu gợi. Lý Điềm Điềm hờ hững mở miệng, vậy chọn thật lòng đi. Khóe môi Bùi Tinh Lam khẽ nhếch. Cậu và Tô Cảnh Thần có quan hệ gì? Tại sao lại phản đối Phó Chi Vũ ở bên anh ta? Câu này vừa dứt, Phó Chi Vũ rõ ràng hơi sững người. Trong lòng cậu có chút kinh ngạc. Không ngờ Bùi Tinh Lam lại biết chuyện. Lý Điềm Điềm từng cố gắng tác hợp cậu và Tô Cảnh Thần. Chuyện này chính là điều mà cậu luôn muốn tìm hiểu cho rõ. Lý Điềm Điềm lập tức trở nên lúng túng. Bởi vì Tô Cảnh Thần là anh tôi. Tôi thấy chị Chi Vũ rất xứng đôi với anh ấy, nên mới tích cực tác hợp cho hai người. Bùi Tinh Lam lạnh lùng liếc cô một cái. Từ giờ đừng tác hợp nữa. Chi Vũ chỉ có thể là bạn gái tôi. Phó Chi Vũ hoàn toàn sửng sốt. Kiếp trước sau khi cưới Tô Cảnh Thần, cậu mới biết anh ta có một cô em gái, nhưng cậu chưa từng gặp qua. Tô Cảnh Thần khi đó chỉ nói rằng cô ta đã ra nước ngoài. Không ngờ người đó lại chính là Lý Điềm Điềm. Vậy tại sao anh ta phải giấu cậu chuyện này, còn khiến bạn cùng phòng của cậu bị tổn thương như vậy? Phó Chi Vũ mang theo vô vàn nghi vấn, lạnh lùng nhìn chằm chằm Lý Điềm Điềm. Lý Điềm Điềm cúi đầu xuống, im lặng xoay chai rượu trên bàn, quay vài vòng rồi dừng lại trước mặt Phó Chi Vũ. Chọn thật lòng, còn chưa kịp để Lý Điềm Điềm nói ra, Phó Chi Vũ đã giành lấy quyền trả lời. Chị Chi Vũ, tại sao chị đột nhiên không muốn tôi ở bên Tô Cảnh Thần nữa? Điềm Điềm, Tô Cảnh Thần thích là Tống Vũ Phi. Chị cũng đâu phải không biết. Sao tôi lại phải vội vàng làm kẻ đeo bám, để bị anh ta chơi đùa? Gương mặt Lý Điềm Điềm thoáng đỏ lên, có phần lúng túng. Cả nhóm tiếp tục chơi trò chơi. Một lát sau, Lý Điềm Điềm đứng dậy đi vào nhà vệ sinh. Trò chơi thách thức cũng đủ rồi. Lâm Uyển Nguyệt lại khởi xướng. Mọi người chuyển sang chơi đoán tay. Không hiểu sao, Lâm Uyển Nguyệt chơi đâu thua đó, liên tục bị chuốc rượu. Cố Tiêu Nhiên ngồi bên chỉ mỉm cười không nói. Trong lòng thầm nghĩ, cô gái vô tâm này, năm xưa còn chẳng nhớ nổi chút gì về tôi. Thì ra nhiều năm trước, hai gia đình họ đã từng là hàng xóm một thời gian. Khi còn nhỏ, anh từng cứu Lâm Uyển Nguyệt. Không ngờ cô gái này lại quên nên thành ra, đối với anh cô ấy vong ân bội nghĩa. Hoàn toàn không nhận ra anh. Khi Lâm Uyển Nguyệt lại một lần nữa thua trò đoán tay và chuẩn bị uống rượu phạt, thì Cố Tiêu Nhiên bất ngờ đưa tay ra, giật lấy ly rượu và uống cạn. Bùi Tinh Lam nhìn thấy liền sửng sốt. Tên này từ bao giờ lại biết che chở cho con gái? Trước đây chưa từng thấy cảnh này bao giờ. Anh cướp rượu của tôi làm gì? Lâm Uyển Nguyệt ngẩng đầu, đôi mắt say lờ đờ nhìn Cố Tiêu Nhiên. Giọng nói có phần ngà ngà men say. Lúc này Phó Chi Vũ cũng đứng dậy đi vào nhà vệ sinh. Khi trở ra, ở góc rẽ cầu thang cậu nhìn thấy Lý Điềm Điềm. Cô ta lén lút nép vào góc tường, thò đầu ra cẩn thận quan sát. Dưới ánh đèn mờ ảo, Lý Điềm Điềm đang bị một người đàn ông quát mắng. Phó Chi Vũ nhìn kỹ, thì phát hiện người đàn ông ấy chính là Tô Cảnh Thần. Và giọng mắng của Tô Cảnh Thần vang lên đầy giận dữ. Lý Điềm Điềm, chuyện giao cho em rốt cuộc em làm thế nào hả? Sao tự nhiên Phó Chi Vũ lại không thèm để ý tới anh? Anh à, Phó Chi Vũ bảo là cậu ấy biết anh không thích cậu ấy. Cậu ấy không muốn làm người đeo bám nữa. Chắc chắn bên trong có vấn đề. Em mau đi điều tra rõ ràng. Tại sao cậu ấy lại thay đổi thái độ đột ngột như thế, còn hơn cơn bão Kraton như vậy? Có điểm gì bất thường? Nhất định phải báo lại cho anh ngay. Lý Điềm Điềm thoáng chột dạ. Anh, em sẽ cố gắng. Em sẽ cố hết sức. Phó Chi Vũ thu lại ánh mắt, gương mặt lập tức tối sầm. Quả nhiên Lý Điềm Điềm có vấn đề. Chuyện yêu đương với Tô Cảnh Thần thực chất đều là âm mưu sắp đặt sẵn, là cái bẫy bổ quanh cậu, nhằm cứu vãn công ty đang phá sản của nhà họ Tô và chiếm đoạt tài sản nhà họ Phó. Còn Lý Điềm Điềm chính là kẻ đồng lõa trong màn kịch này. Đáng tiếc kiếp trước, cậu hoàn toàn không nhận ra sự giả dối của Lý Điềm Điềm, ngược lại còn mang ơn cô ta, vì đã giúp mình theo đuổi được Tô Cảnh Thần. Khi Phó Chi Vũ quay lại phòng riêng,
Bùi Tinh Lam đang đứng ngay cửa, ánh mắt lo lắng nhìn ra ngoài. Sao đi lâu vậy? Khuôn mặt Bùi Tinh Lam thoáng hiện vẻ lo lắng. Có một cặp đôi đang cãi nhau. Tôi đứng xem chút cho vui, Phó Chi Vũ nở nụ cười, cố gắng giấu đi cảm xúc rối bời trong lòng. Sau khi quay lại phòng riêng, Phó Chi Vũ thấy Lâm Uyển Nguyệt đã say mềm, đang ôm lấy Cố Tiêu Nhiên chơi đoán tay. Thẩm Đan Đan và Linh Động cũng tham gia rất hào hứng. Chi Vũ, mau đến chơi đi. Mọi người đang chờ cậu đó. Lâm Uyển Nguyệt lảo đảo nói, giọng đầy men say. Phó Chi Vũ và Bùi Tinh Lam cũng tham gia cùng mọi người. Chẳng mấy chốc, ai nấy đều uống đến lưng lưng. Tầm khoảng 9 giờ rưỡi tối, Bùi Tinh Lam đứng dậy với dáng đi loạng choạng, bước chân có phần lảo đảo. Anh ôm lấy Phó Chi Vũ, rồi quay sang nói với Cố Tiêu Nhiên và Linh Động. Hai người đưa bọn họ về nhé. Tôi sẽ về cùng Chi Vũ. Rời khỏi cửa quán bar, Bùi Tinh Lam cẩn thận dìu Phó Chi Vũ lên xe. Hai người cùng ngồi ở ghế sau. Trên xe, Phó Chi Vũ ói đầy ra sàn, còn làm bẩn cả áo vest của Bùi Tinh Lam. Khoảng nửa tiếng sau, cả hai cuối cùng cũng đến được khách sạn Vân Đình. Nhân viên sảnh lễ tân vừa thấy họ bước vào, liền lập tức đứng thẳng người. Kính cẩn chào, thiếu gia, chào ngài. Bùi Tinh Lam không đáp lời, chỉ dìu Phó Chi Vũ bước thẳng về phía thang máy, đồng thời còn gọi một nữ phục vụ đi theo. Đến tầng 8, phòng siêu riêng của Bùi Tinh Lam. Anh ra lệnh với vẻ mặt khó chịu. Thay quần áo của cậu ấy ra giặt sạch, nhân tiện dẫn cậu ấy đi tắm. Nữ phục vụ nghe vậy không dám chậm trễ, lập tức dìu Phó Chi Vũ vào phòng tắm. Cùng lúc đó, Bùi Tinh Lam cũng vào phòng tắm bên kia siêu. Sau nửa tiếng tắm rửa, anh quấn khăn tắm bước ra khỏi phòng. Không lâu sau, nữ phục vụ cũng dìu Phó Chi Vũ, đang mơ màng, bước ra ngoài. Ngay sau đó, cô ta cầm quần áo bẩn rồi rời khỏi căn phòng. Tiểu tử, sao cậu lại ở đây? Phó Chi Vũ bĩu môi, gương mặt xinh đẹp trông vô cùng mê hoặc. Cậu vừa gọi tôi là gì đấy? Bùi Tinh Lam nhếch môi, khóe miệng lộ ra một nụ cười mơ hồ. Gọi là tiểu tử chẳng lẽ tôi nói sai? Phó Chi Vũ nói năng líu díu, giọng còn lẫn chút men say. Trong lúc nói, cậu còn đưa tay ra, chọc nhẹ vào cơ bụng của Bùi Tinh Lam. Bùi Tinh Lam lập tức túm lấy ngón tay cậu. Sờ đủ chưa hả? Phó Chi Vũ lim dim mắt, khóe miệng cong cong như một đứa trẻ, lắc đầu như con nít không chịu ngủ. Chưa đủ đâu. Bùi Tinh Lam nở nụ cười xấu xa. Gan to rồi đấy nhỉ? Dứt lời, anh kéo tay cậu đặt lại lên cơ bụng mình. Sờ đi, hôm nay cho sờ thoải mái luôn. Phó Chi Vũ nghiêng đầu, nở một nụ cười ngốc nghếch với Bùi Tinh Lam, đồng thời còn giơ ngón tay cái lên tỏ ý khen ngợi. Sau đó lẩm bẩm vài câu rồi ngủ thiếp đi. Bùi Tinh Lam tức đến nghiến răng ken két. Con nhóc này chọc lửa xong lại không chịu dập, đã vậy còn vô tư ngủ ngon lành. Anh bất đắc dĩ lắc đầu, rồi nằm xuống bên cạnh Phó Chi Vũ, sớm chìm vào giấc ngủ. Sáng hôm sau, Phó Chi Vũ tỉnh dậy trong cơn đau đầu. Cậu vô thức xoa huyệt thái dương, chậm rãi mở mắt. Khi vén chân lên, cậu kinh ngạc phát hiện mình đang mặc một chiếc áo choàng trắng, và bên trong thì hoàn toàn trống không. Lúc này cậu mới nhận ra, bên cạnh mình còn có một người đàn ông. Nhìn kỹ thì không ai khác, chính là Bùi Tinh Lam. Phó Chi Vũ không khỏi tự vỗ đầu mình một cái, cố gắng hồi tưởng lại chuyện tối qua đã xảy ra gì. Nhưng trong đầu lại trống rỗng như bị xóa sạch, một chút ký ức cũng không có. Thôi xong rồi, say quá hóa mất trí. Không phải mình tự nguyện ngủ với anh ta đấy chứ? Cậu thầm hoảng hốt, rồi nhẹ nhàng bước xuống giường. Sau đó mở cửa và chạy ra ngoài. Nhưng vừa bước được 2 bước, thình lình va phải ai đó phát ra tiếng bịch rõ to. Ngẩng đầu lên, cả hai đều sững sờ. Vãn Nguyệt, cậu sao thế? Phó Chi Vũ lập tức kéo lấy Lâm Vãn Nguyệt, vội vàng hỏi. Tớ hình như say rượu gây họa rồi. Đem cái anh đẹp trai kia. Cố Tiêu Nhiên, ngủ luôn rồi. Giọng Lâm Vãn Nguyệt càng lúc càng nhỏ, mặt mũi đầy vẻ ngượng ngùng. Thế giờ phải làm sao? Tớ thấy anh ta hình như không phải người dễ tính đâu. Phó Chi Vũ lo lắng hiện rõ trên mặt. Lâm Vãn Nguyệt ghé sát tai Phó Chi Vũ thì thầm. Thì chạy thôi chứ sao? Còn làm được gì nữa? Đợi anh ta tỉnh lại thì tớ còn mạng à? Thế cậu thì sao? Tớ cũng chả khá hơn. Hình như tớ ngủ với học bá học Đường mất rồi. Tớ không muốn dây dưa với anh ta cả đời đâu. Lúc này phía sau bất ngờ vang lên một giọng nói khẽ. Hai cậu làm gì ở đây vậy? Cả hai bị dọa giật mình, vội vàng quay đầu lại. Sao cậu cũng ở đây? Cả hai đồng thanh hỏi. Thẩm Đan Đan mặt đỏ bừng. Tớ cũng chẳng biết nữa. Hôm qua uống hơi nhiều, mở mắt ra đã thấy ở đây rồi.
Phó Chi Vũ và Lâm Vãn Nguyệt nhìn nhau. Vậy người trên giường cậu là ai? Thẩm Đan Đan hoảng hốt. Các cậu ơi, tớ đi trước nhé. Nói xong liền quay người định chuồn. Nhưng vừa bước ra một bước, đã bị kéo lại. Con gái hư, ngủ xong rồi tính chạy à? Anh đây là lần đầu đấy nhé. Em không định chịu trách nhiệm à? Anh ta bày ra vẻ mặt tủi thân. Chỉ biết cười trừ ngại ngùng. Học trưởng, chuyện đó để sau đi. Bây giờ tớ phải về trường trước đã. Đừng có mơ. Dứt lời, Linh Động liền kéo Thẩm Đan Đan quay về phòng. Thẩm Đan Đan còn cố bám lấy khung cửa không buông tay. Vừa nhìn hai người vừa ra hiệu cầu cứu. Cả hai chỉ biết lắc đầu bất lực, tỏ ý không giúp nổi. Ngay lúc đó, lại có một nam sinh hét gọi Lâm Vãn Nguyệt. Cậu đứng lại cho tôi. Lâm Vãn Nguyệt không dám quay đầu. Nhón chân định bước đi thật nhanh. Nhưng Cố Tiêu Nhiên lại lao tới như gió. Ôm cô lên một cái rõ gọn. Rồi quay đầu trở vào phòng. Dầm một tiếng đóng cửa. Động tác mượt mà không kẽ hở. Phó Chi Vũ vỗ ngực nhẹ nhõm. May quá, không phải là Cố bá. Chị phải tranh thủ chuồn thôi. Chạy đi đâu hả? Giọng nói quen thuộc của Bùi Tinh Lam vang lên. Phó Chi Vũ nheo mắt lại. Gượng cười một nụ cười gượng gạo. Chào buổi sáng, bạn Bùi. Sáng thật đó. Chẳng phải tụi mình vừa chui ra từ cùng một chăn sao? Bùi Tinh Lam cười gian đầy ẩn ý. Hiểu lầm thôi, nghe tớ giải thích đã. Phó Chi Vũ vội vàng xua tay. Trong lòng hoang mang cực độ. Giải thích vì sao lại cùng chăn? Hay giải thích vì sao cậu định chuồn? Bùi Tinh Lam bước từng bước lại gần. Phó Chi Vũ theo phản xạ lùi dần về sau. Bùi Tinh Lam chống tay lên tường, ép cô vào tường như một cú Wall Slam. Phó Chi Vũ quay mặt đi không dám nhìn vào mắt anh ta. Tớ không có chạy giữa tụi mình cũng đâu có gì đâu. Tớ chỉ là có tiết học nên muốn về sớm thôi. Không chạy hả? Cậu chắc mặc như vậy mà lên lớp nổi à? Khóe miệng Bùi Tinh Lam khẽ cong lên. Nụ cười đó khiến Phó Chi Vũ rùng mình. Ngay sau đó anh ta nắm lấy tay Phó Chi Vũ. Không nói không rằng kéo cô quay lại phòng. Sau khi đóng cửa, anh từ từ bước về phía Phó Chi Vũ. Giọng mang chút uất ức. Thà mặc áo ngủ ra ngoài mất mặt. Cũng không muốn ở lại với tớ một lúc sao? Phó Chi Vũ, cậu ghét tớ đến vậy à? Hiểu lầm hết, chỉ là hiểu lầm thôi. Tớ thấy cậu ngủ ngon quá, nên không nỡ đánh thức. Hơn nữa tớ tìm mãi không thấy quần áo. Mà giờ học lại sắp đến, nên mới phải ra ngoài như thế. Phó Chi Vũ nheo mắt gượng cười. Trông còn khó coi hơn cả muốn khóc. Đúng lúc này, chuông cửa đột ngột vang lên. Nhân viên phục vụ mang quần áo giặt từ hôm qua đến. Phó Chi Vũ vội vàng chộp lấy đồ của mình, rồi cắm đầu chạy thẳng vào phòng tắm. Khi bước ra khỏi phòng tắm, Phó Chi Vũ bỗng thấy Bùi Tinh Lam đang mặc quần. Phần trên để trần, những đường cơ bụng săn chắc, hiện rõ dưới ánh đèn. Cậu đỏ bừng cả mặt, vội vàng quay đầu đi, không dám nhìn thêm. Giờ mới biết ngại cơ à? Hôm qua hăng lắm mà. Ai là người sờ cơ bụng hăng say thế nhỉ? Phó Chi Vũ gượng cười mấy tiếng. Không thể nào. Tuyệt đối không thể là tớ làm mấy chuyện đó được. Bùi Tinh Lam cài xong thắt lưng, rồi từ từ quay người lại. Anh chỉ vào những vết hằn đỏ trên ngực mình, cố ý nói to. Phó Chi Vũ đừng nhắm mắt nữa. Mau mở ra xem kiệt tác của cậu đi. Phó Chi Vũ xấu hổ đến mức chỉ muốn chui xuống đất. Không thể là mình thật sao? Cậu ta vẫn không thể tin nổi. Bùi Tinh Lam thì ung dung lấy điện thoại, mở album rồi bật video quay đêm qua, đưa thẳng lên trước mặt Phó Chi Vũ. Mặt cậu đỏ hơn cả quả táo chín. Sống 2 kiếp rồi mà chưa từng mất mặt đến thế. Câm nín rồi hả? Bùi Tinh Lam cười đắc ý. Còn ảnh nữa cơ. Muốn xem tiếp không? Thôi thôi khỏi cần. Không có việc gì nữa thì tớ đi đây. Nói rồi Phó Chi Vũ nhấc chân tính chuồn, nhưng lại bị Bùi Tinh Lam kéo lại. Vừa dứt lời, Phó Chi Vũ nhấc chân định chuồn, nhưng Bùi Tinh Lam đã túm cậu lại. Phó Chi Vũ, cậu làm ơn có chút đạo nghĩa được không? Chiếm xong tiện nghi là định lần à? Trên đời làm gì có chuyện hời thế chứ? Ít nhất cũng phải cho tôi một câu trả lời đi. Phó Chi Vũ chỉ biết câm nín trong lòng. Thế cậu muốn sao? Ánh mắt của Bùi Tinh Lam thoáng hiện ý cười mờ ám. Phó Chi Vũ, để tôi nói cậu biết. Đó là lần đầu tiên của tôi đấy. Cậu phải có trách nhiệm. Một là làm bạn gái tôi. Ra trường là kết hôn. Hai là bồi thường 999 tỷ. Phó Chi Vũ nghe mà muốn ngất xỉu. Xem ra danh tiếng bá đạo và nhà siêu đại đại giàu có của tổng tài tương lai của hắn không phải hư danh. Tên này một khi mặt dày lên thì đúng là không ai chịu nổi. Chỉ là chuyện vui vẻ giữa hai người thôi mà. Cần gì phải nghiêm túc tới mức bàn chuyện cưới xin. Phó Chi Vũ vô cùng ấm ức.
Có thể đổi sang điều kiện khác không? Cậu không thích tôi cũng không thích cậu. Nếu cưới thì chẳng phải là oan gia sao? Cần gì phải ràng buộc cả đời? Cậu ta cố nhẫn nhịn, nhẹ nhàng thuyết phục đối phương. Nhưng Bùi Tinh Lam không những không nguôi, mà còn càng thêm tức giận. Lần đầu của tôi trị giá 10 tỷ. Mau trả tiền đi. Cậu đang tống tiền tôi đấy à? Chúng ta đều tự nguyện cơ mà. Sao chỉ có tôi phải đền bù? Phó Chi Vũ tức đến mức như quả bóng xì hơi. Vừa giận vừa bất lực. Bùi Tinh Lam từng bước tiến đến gần. Là cậu chủ động đấy nhé. Nên cậu hoặc chịu trách nhiệm, hoặc là trả tiền. Được rồi, tôi chịu trách nhiệm. Phó Chi Vũ miễn cưỡng đồng ý. Vừa nói xong đã quay người chuẩn bị rời đi. Ký vào bản hợp đồng này đã. Bùi Tinh Lam đưa ra một xấp giấy dày cộp. Phó Chi Vũ ngơ ngác nhận lấy và đọc qua. Càng đọc càng thấy vô lý. Thật sự là bị gài hàng rồi. Cậu bị điên à? Bùi Tinh Lam cười nhếch mép, nói như không. Hợp đồng tôi soạn sẵn rồi. Còn chỉn chu thế này. Nếu ký rồi thì không phải sẽ bị bán đi đấy chứ. Đây là hợp đồng chính quy do bộ phận pháp lý công ty tôi soạn. Không đến mức bán cậu đâu. Chỉ là đề phòng cậu lật lọng thôi. Nên cứ yên tâm mà ký đi. Bùi Tinh Lam cười đắc ý. Tất cả đều nằm trong tính toán của hắn. Phó Chi Vũ cầm bút lên. Ký tên cái dẹt chỉ trong 2 giây. Sau đó lập tức rời khỏi khách sạn. Bắt taxi quay thẳng về trường. Khi Phó Chi Vũ trở lại ký túc, chỉ có mỗi Lý Điềm Điềm ở đó. Lâm Uyển Nguyệt và Thẩm Đan Đan vẫn chưa thấy bóng dáng. Cậu vừa bước vào, Lý Điềm Điềm đã lập tức bật dậy. Vẻ mặt đầy lo lắng hỏi han. Tối qua các cậu đi đâu vậy? Sao nguyên đêm không thấy về ký túc? Phó Chi Vũ đặt túi xuống bàn. Điềm Điềm, tối qua cậu đi rồi sao không quay lại? Bọn mình chờ cậu mãi đấy. Tớ có chút việc gấp nên về trước. Lý Điềm Điềm vội vàng giải thích. Mấy cậu chơi vui quá, nên không để ý thời gian. Thế là, cuối cùng tụi tớ đành thuê phòng khách sạn gần đó nghỉ lại. Thi, cậu với anh bá đạo rốt cuộc là sao vậy? Lý Điềm Điềm không giấu được sự tò mò. Khóe môi Phó Chi Vũ khẽ nhếch lên. Tớ đã đồng ý làm bạn gái của cậu ấy rồi. Lý Điềm Điềm nghe vậy, liền có vẻ hơi sốt ruột. Cậu thật sự không định nghĩ lại về anh tớ sao? Thật ra trong lòng anh ấy có cậu đấy. Hôm qua anh ấy còn nhờ tớ hỏi thử thái độ của cậu. Còn gì để hỏi nữa đâu. Tớ không còn thích anh ấy nữa rồi. Lý Điềm Điềm vẫn không bỏ cuộc. Tiếp tục khuyên nhủ Chi Vũ. Tên bá đạo đó tính tình tệ như thế. Sao xứng với cậu được? Phó Chi Vũ nhìn thẳng vào Lý Điềm Điềm. Tình cảm vốn không có chuyện ai xứng với ai. Chỉ có yêu hay không yêu thôi. Điềm Điềm, nếu cậu thật sự xem tớ là bạn, thì xin hãy tôn trọng lựa chọn của tớ. Tớ cũng là vì muốn tốt cho cậu. Chỉ sợ cậu bị tên bá đạo đó lừa thôi. Trên mặt Lý Điềm Điềm tràn đầy lo lắng. Phó Chi Vũ khẽ cười bất lực. Thật sự không muốn nói thêm với cô ta. Cậu hiểu rõ trong lòng. Lý Điềm Điềm chẳng qua vẫn muốn đóng vai người làm sứ giả cho Tô Cảnh Thần. Tiếp tay hắn ta tiếp tục lừa dối mình. Một người như Lý Điềm Điềm thật sự không đáng để kết giao. Phó Chi Vũ không buồn đáp lại cô ta. Cầm sách vở quay lưng rời khỏi ký túc. Khi đến lớp học, cậu tìm một chỗ khuất người rồi lặng lẽ ngồi xuống. Lấy vở ra chuẩn bị vào tiết học. Lúc này Tô Cảnh Thần từ bên ngoài bước vào. Ánh mắt hắn ta đảo một vòng trong lớp, rồi thẳng bước tới ngồi cạnh Phó Chi Vũ. Phó Chi Vũ cảm thấy toàn thân như bốc cháy. Trái tim cũng bắt đầu đập loạn không kiểm soát. Kẻ từng khiến mình gia đình tan nát kiếp trước giờ đang ở ngay bên cạnh. Vậy mà cậu lại không thể làm gì. Cảm giác ấy khiến cậu như bị giày vò. Chi Vũ, cậu sao vậy? Tô Cảnh Thần bất ngờ ghé sát hỏi khẽ. Phó Chi Vũ cố gắng kiềm chế cảm xúc trong lòng, đáp, không sao. Có lẽ hơi cảm lạnh thôi. Sao tôi lại có cảm giác như cậu đang sợ tôi vậy? Tô Cảnh Thần hơi nhướng mày. Khóe môi hiện ra nụ cười nhàn nhạt. Phó Chi Vũ lườm hắn ta, tôi sợ anh làm gì? Tô Cảnh Thần vươn tay định chạm vào trán cậu. Phó Chi Vũ lùi lại, vẻ mặt đầy khó chịu. Anh làm gì vậy? Có thể nghiêm túc nghe giảng được không? Tô Cảnh Thần chậm rãi thu tay lại. Vẻ mặt dần trở nên lạnh lùng. Sở dĩ hắn cố gắng nén lại sự chán ghét, chủ động bắt chuyện với Phó Chi Vũ, cũng là vì bất đắc dĩ. Tập đoàn Tô Thị đang đối mặt với khủng hoảng nghiêm trọng. Thất bại trong đầu tư khiến công ty nợ nần chồng chất. Nếu không nhanh chóng tìm được nhà đầu tư, e là sẽ rơi vào bước đường phá sản. Trong khi sự nghiệp của nhà Phó lại đang phất lên như diều gặp gió. Tô Cảnh Thần âm thầm tính toán. Nếu như có thể ở bên Phó Chi Vũ, dựa vào việc trước đây Phó Chi Vũ từng yêu hắn đến chết đi sống lại, chắc chắn sẽ cầu xin cha mình đầu tư vào Tô Thị. Dù người hắn thật sự yêu là Tống Vũ Phi,
Nhưng hắn rất rõ trong lòng, cha của Tống Vũ Phi thật ra chỉ là người làm thuê cho nhà họ Phó. Dù rằng Tống Vũ Phi thường ngày luôn tỏ ra như tiểu thư nhà giàu sang chảnh, đi học có xe sang đưa đón, quần áo toàn là hàng hiệu, nhưng thực ra mấy chiếc xe đó đều là xe của nhà họ Phó. Hắn ta vừa muốn tình cảm của Tống Vũ Phi, lại vừa nhắm vào sính lễ phía sau Phó Chi Vũ. Phó Chi Vũ cảm nhận rõ, ánh mắt của Tô Cảnh Thần vẫn luôn dừng lại trên người mình. Trong lòng bất giác sinh ra chán ghét. Nếu là trước đây, ánh mắt thâm tình như vậy của Tô Cảnh Thần nhất định sẽ khiến cậu vui mừng khôn xiết. Nhưng giờ đây, cậu đã nhìn thấu mục đích thật sự của hắn. Hiện tại, chỉ cảm thấy hắn vô cùng giả tạo. Tiếng chuông hết tiết vừa vang lên. Phó Chi Vũ lập tức thu dọn sách vở, rồi đứng dậy rời khỏi lớp học mà không chần chừ. Tô Cảnh Thần vội vàng đuổi theo. Chi Vũ, chờ anh một chút. Phó Chi Vũ thở dài bất lực. Trong lòng thầm nghĩ, người này đúng là dai như đỉa, làm sao cũng không dứt được. Cậu vô thức bước nhanh hơn. Tô Cảnh Thần chỉ cần sải 2 bước dài, đã vươn tay kéo lấy Phó Chi Vũ lại, chặn cậu ở góc hành lang tòa giảng đường. Phó Chi Vũ có phần mất kiên nhẫn. Tô Cảnh Thần, anh muốn làm gì? Chi Vũ, em bị gì vậy? Chẳng lẽ vì hôm qua anh và Vũ Phi đi bar nên em ghen à? Tô Cảnh Thần cau mày chất vấn, vẻ mặt rất không vui. Trong lòng hắn thầm rủa, người phụ nữ này đúng là không biết điều. Mình chủ động như vậy rồi mà còn ra vẻ thanh cao. Nếu không phải vì Tô Thị, thì hắn chẳng buồn liếc mắt. Phó Chi Vũ liếc nhìn hắn. Tô Cảnh Thần, người thần kinh là anh đấy. Tôi đã có bạn trai rồi. Sau này đừng liên lạc với tôi nữa. Vẻ mặt Phó Chi Vũ đầy nghiêm túc. Tô Cảnh Thần lập tức tức đến nỗi trán nổi gân xanh. Phó Chi Vũ, em có biết mình đang nói gì không? Em đã theo đuổi anh suốt 2 năm. Giờ lại nói với anh là em có bạn trai. Em đang đùa giỡn anh đấy hả? Phó Chi Vũ có phần bất lực. Ai quy định tôi phải theo đuổi anh cả đời? Giờ tôi mệt rồi. Không muốn theo nữa, không được à? Đúng lúc này, mấy người bạn thân của Tô Cảnh Thần cũng vừa đi ngang qua. Anh Cảnh Thần, anh đang làm gì thế? Lại bị con nhỏ si tình này quyến rũ à? Tô Du hét toáng lên. Anh Cảnh Thần, đừng quan tâm đến cô ta nữa. Nếu Vũ Phi thấy thì lại nổi giận đấy. Tiêu Đoá cũng phụ họa thêm. Tô Cảnh Thần có chút lúng túng. Đừng nói bừa, là tôi tìm cậu ấy có chút việc. Mấy người về ký túc trước đi. Tôi về sau một lát. Anh Cảnh Thần, anh tuyệt đối đừng mềm lòng đấy. Loại con gái như vậy đâu có xứng với anh. Thẩm Diệp Hàn cũng cười nói chen vào. Trong mắt bọn họ, Tô Cảnh Thần và Tống Vũ Phi mới là cặp trời sinh. Mau đi đi. Tô Cảnh Thần bắt đầu đuổi khéo, tỏ vẻ sốt ruột. Sau khi họ rời đi, Phó Chi Vũ bật cười lạnh. Tô Cảnh Thần, bạn của anh còn biết, anh và Tống Vũ Phi là một đôi. Thái độ của bọn họ với tôi cũng phản ánh rõ vị trí của tôi trong lòng anh. Chẳng phải vậy sao? Tô Cảnh Thần cố kìm cơn giận. Chi Vũ, em đừng để tâm mấy lời họ nói. Tụi nó chỉ nói linh tinh thôi. Trước đây anh nghĩ tụi mình vẫn còn là sinh viên, chưa đủ chín chắn, nên mới chưa đồng ý với em. Phó Chi Vũ liếc nhìn Tống Vũ Phi vừa mới đi tới, rồi tiếp lời. Cả trường ai cũng biết anh thích Tống Vũ Phi. Giờ anh quay sang nói thích tôi. Anh nghĩ tôi sẽ tin sao? Chi Vũ, sao có thể như vậy? Người anh yêu từ đầu đến cuối luôn là em. Anh chỉ coi cô ấy như em gái thôi. Em mới là người anh yêu nhất trong lòng. Tô Cảnh Thần nói chắc như đinh đóng cột, vẻ mặt đầy thâm tình. Kẻ không biết chắc chắn sẽ bị hắn ta làm cho cảm động. Phía sau, Tống Vũ Phi nghe thấy lời của Tô Cảnh Thần, cảm giác như bị sét đánh giữa trời quang. Tô Cảnh Thần theo đuổi cô suốt 2 năm trời. Bao lời thề non hẹn biển anh đều từng nói với cô. Tống Vũ Phi dĩ nhiên cũng có thiện cảm với Tô Cảnh Thần. Trước kia không đồng ý, chỉ vì cảm thấy gia cảnh mình không xứng với anh, sợ bị anh coi thường, nên lúc nóng lúc lạnh, lửng lơ khó đoán. Chỉ mong níu giữ được tình cảm của Tô Cảnh Thần. Tuần trước cha cô cuối cùng cũng ra tối hậu thư. Nếu không tìm được bạn trai giàu có, sẽ cắt hoàn toàn chu cấp tài chính. 2 năm nay, để giả làm tiểu thư nhà giàu, cô đã tiêu sạch tiền tiết kiệm của gia đình. Từ quần áo đến túi xách đều là hàng hiệu đắt đỏ. Cô vốn định tuần này sẽ đồng ý lời theo đuổi của Tô Cảnh Thần. Ai ngờ hôm nay lại nghe được một màn đối thoại chấn động đến vậy. Khóe môi Phó Chi Vũ khẽ cong lên đầy giễu cợt. Tô Cảnh Thần, anh nghĩ ai sẽ tin những lời đó? Tô Cảnh Thần bắt đầu cuống lên. Chi Vũ, nếu em không thích cô ấy, anh cam đoan sau này sẽ không dây dưa gì nữa. Xin em hãy tin anh một lần thôi. Phó Chi Vũ nhướng mày nhìn Tống Vũ Phi. Tô Cảnh Thần, tôi vẫn không tin. Tống Vũ Phi đẹp hơn tôi,
Dáng cũng chuẩn hơn. Còn là sinh viên ưu tú của học viện thiết kế. Anh dựa vào đâu mà nói thích tôi chứ không phải cô ấy? Tô Cảnh Thần có chút kích động. Anh cho rằng Phó Chi Vũ chỉ đang ghen. Vội vã lên tiếng dỗ dành, Chi Vũ. Tống Vũ Phi sao sánh được với em? Cô ấy chẳng bằng em chút nào. Cả ngoại hình lẫn vóc dáng. Toàn thân em chỗ nào cũng đẹp. Không chê vào đâu được. Loại con gái như Tống Vũ Phi ngoài kia đầy rẫy. Tướng mạo tầm thường. Ra thế chẳng có gì. Lại còn làm màu làm mè. Tôi dù sao cũng là hot boy của đại học. Chỉ có hoa khôi như em mới xứng đôi vừa lứa. Khóe môi Phó Chi Vũ khẽ cong lên. Cố nhịn không để bật cười thành tiếng. Nhưng Tống Vũ Phi ở phía sau rốt cuộc không kìm được nữa. Tô Cảnh Thần. Thì ra trong mắt anh tôi chỉ là loại người như vậy. Tôi hận anh. Tô Cảnh Thần lập tức quay đầu lại. Nhìn thấy vẻ mặt của Tống Vũ Phi. Tức khắc anh ta hiểu ra mọi chuyện. Khó trách vừa rồi Phó Chi Vũ lại cười sung sướng đến vậy. Thì ra là cố tình dụ anh ta nói ra những lời đó. Vũ Phi, em nghe anh giải thích đã. Anh không có ý đó. Em vừa không xinh đẹp. Ra thế lại chẳng ra gì. Dáng người cũng không hoàn hảo. Đúng là không xứng với hot boy như anh. Tống Vũ Phi vừa nói vừa khóc chạy đi. Lúc đó, mấy bạn nữ đi cùng Tống Vũ Phi cũng ngây người. Không ai ngờ. Lại chứng kiến một cảnh tượng sốc như vậy. Cả nhóm thì thầm to nhỏ. Không phải hot boy trường vẫn luôn theo đuổi Vũ Phi sao? Chẳng phải nhà Vũ Phi còn có công ty lớn à? Sao anh ta lại bảo ra cảnh cô ấy không xứng? Lẽ nào thân phận tiểu thư nhà giàu của cô ấy là giả? Tô Cảnh Thần bắt đầu hoảng. Lập tức đuổi theo về hướng Tống Vũ Phi. Phó Chi Vũ thì ôm bụng cười đến mức đứng không vững. Cảm giác khiến kẻ thù tức đến phát điên. Thật sự khiến người ta quá đỗi hả hê. Bỗng nhiên một giọng nói trầm thấp vang lên. Khiến người khác bỏ đi rồi, em vui đến vậy sao? Phó Chi Vũ giật nảy mình. Phó Tinh Lam, sao anh lại ở đây? Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.